Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 24 tháng 6 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Sàn đấu Covid-19 tuần này lại chứng kiến diễn biến mới khi Trung Quốc tố ngược nguồn gốc Covid-19 xuất phát từ Mỹ, kêu gọi Mỹ chịu trách nhiệm. Trong lúc đó, ở lĩnh vực chạy đua khí tài quân sự, chiến đấu cơ Trung Quốc đang phải trải qua bài tập uống nước kỳ lạ. Ở một diễn biến khác, chiến cơ Nga tiếp chiêu cùng lúc lực lượng Mỹ-Anh xâm phạm không phận và lãnh hải. Hải quân Anh khoe tàu pháo mìn tự động thứ 3 là mảnh ghép hoàn hảo cuối cùng. Những thông tin đáng chú ý trên chính trường thế giới. Triều Tiên thẳng thừng tuyên bố nói chuyện với Mỹ trị tổ mất thời gian quý báu. Iran thông báo Mỹ đã dỡ bỏ hơn 1.000 lệnh trừng phạt thời ông Trump. Ryanair tiết lộ nhu cầu du lịch ở châu Âu đang mọc lên như nấm bất chấp đại dịch Covid-19. Những diễn biến mới nhất trên toàn cầu ngày 24 tháng 6 sẽ được cập nhật ngay sau đây. Sau khi Trung Quốc nhiều lần bị buộc vào thế kẹt trước những lời cáo buộc là nơi khởi nguồn đại dịch Covid-19 từ Mỹ và các nước phương Tây, thì mới đây nhất người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên đã đưa ra lời tuyên bố mà hãng tin Reuters mô tả là trịnh trọng, kêu gọi Mỹ đừng làm lơ 3 cuộc điều tra kỹ lưỡng nguồn gốc virus SARS-CoV-2 tại Hoa Kỳ. Đây là động thái phản pháo từ Bắc Kinh khi trực tiếp cáo buộc Mỹ có thể liên quan đến nguồn gốc của đại dịch, chứ không phải riêng mình Trung Quốc bị nghi án. Trước đó, Trung Quốc đã nhiều lần nhắc lại giả thuyết virus có thể rò rỉ từ Fort Detrick, phòng thí nghiệm sinh hóa của quân đội Mỹ ở bang Maryland, nên đã yêu cầu một cuộc điều tra nhắm thẳng vào đây, như hơn 200 phòng thí nghiệm sinh học của Mỹ ở nước ngoài. Cuộc điều tra mà phía Trung Quốc kêu gọi còn nhắm vào nguyên nhân và những người chịu trách nhiệm cho việc Hoa Kỳ thất bại trong việc chống dịch ở chính nước mình. Ở phía ngược lại, Cố vấn An ninh Quốc gia Hoa Kỳ Jake Sullivan cho biết trong một cuộc phỏng vấn gần đây rằng Trung Quốc sẽ phải đối mặt với sự cô lập của quốc tế nếu nước này không điều tra thêm về nguồn gốc của virus corona. Thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki thậm chí còn thẳng thừng đe dọa rằng Mỹ và các đồng minh sẽ hợp tác với nhau để gây áp lực cần thiết lên Trung Quốc. Trước những lời đe dọa này, trong lần phát biểu mới nhất vừa qua, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc cũng đanh thép cảnh báo lại rằng về vấn đề truy tìm nguồn gốc của virus corona, các chính trị gia Hoa Kỳ không có quyền tống tiền và ép buộc Trung Quốc, cũng như không có quyền nhân danh cộng đồng quốc tế gây áp lực với Trung Quốc. Chính Hoa Kỳ đang cố giữ bí mật không rõ ràng, chính Hoa Kỳ đang gây khó khăn cho các nhà khoa học, đặt ra rào cản nỗ lực của họ trong việc truy tìm nguồn gốc của virus. Chính Hoa Kỳ đang phá hoại sự hợp tác toàn cầu và đổ lỗi cho những người khác về đại dịch. Vì vậy, cái gọi là mối đe dọa của Sullivan nên áp dụng cho đất nước của mình. Mỹ phải trả lời về yêu cầu 3 cuộc điều tra mà phía Trung Quốc đưa ra, nếu không sẽ phải đối mặt với sự cô lập quốc tế. Hiện nay, khi ngày càng có nhiều nghiên cứu được tiến hành, sự lây lan của virus được cho là bắt đầu sớm hơn nhiều so với suy nghĩ trước đây và nguồn gốc đại dịch có thể xuất hiện ở nhiều nước khác. Theo một phân tích gần đây của Viện Y tế Quốc gia Hoa Kỳ về các mẫu máu lấy từ 24.000 người Mỹ trong 3 tháng đầu năm ngoái, loại coronavirus mới có khả năng xuất hiện ở Hoa Kỳ vào tháng 12 năm 2019, vài tuần trước khi xác nhận chính thức các trường hợp mắc bệnh. Trong khi đó, kết quả nghiên cứu của các nhà khoa học Pháp cũng cho thấy virus này có thể bắt đầu xuất hiện ở châu Âu sớm nhất là vào tháng 11 năm 2019. Bên cạnh đấu trường Covid-19, Trung Quốc cũng không ngừng có những thử nghiệm mới trong chạy đua vũ khí quân sự. Tàu Hoa Cầu Thời báo của Trung Quốc vào hôm qua ngày 23 tháng 6 tiết lộ nước này đang tiến hành một bài luyện tập kỳ lạ cho lực lượng máy bay chiến đấu của mình, đó là bắt các chiến đấu cơ uống nước trong lúc làm nhiệm vụ. Các chuyên gia cho rằng điều này sẽ cho phép các máy bay chiến đấu trong tương lai của Trung Quốc bay an toàn hơn ngay cả trong điều kiện thời tiết xấu và đường băng gặp vấn đề. Theo đó, trong quá trình thử nghiệm, chiếc máy bay được khởi động, cất cánh, bay và hạ cánh trong điều kiện thời tiết mưa và trên đường băng ngập nước, với mục tiêu là kiểm tra xem nước có ảnh hưởng đến động cơ và các thiết bị năng lượng khác hay không. Nếu khung máy bay bao gồm cả bánh răng hạ cánh vẫn không vấn đề gì, và nếu các hệ thống bao gồm cả tăng tốc vẫn hoạt động bình thường thì xem như là đạt chuẩn. Những loại máy bay chiến đấu tham gia cuộc thử nghiệm không được tiết lộ. Trước đây, Trung Quốc đã có kinh nghiệm về các thử nghiệm nhấn nước đối với các máy bay dân sự, bao gồm máy bay chở khách ARJ-21 và C-919 và cả máy bay vận tải cỡ lớn Y-20, một máy bay quân sự ứng dụng dân sự. Các cuộc thử nghiệm uống nước là điều bắt buộc đối với máy bay dân dụng để chứng minh khả năng bay của chúng, vì nước có thể gây hư hại cấu trúc và dẫn đến tai nạn khi bị hút vào động cơ. Điều này có ý nghĩa đặc biệt đối với máy bay dân dụng mà phi hành đoàn không được trang bị ghế phóng và dù. Trong khi máy bay quân sự cần thực hiện nhiệm vụ trong bất kỳ điều kiện nào để có nhiều lợi thế hơn. Do vậy, các nhà phân tích cho biết điều quan trọng là chúng phải có khả năng cất cánh và hạ cánh trên những đường băng ngập nước. Trong một thông tin đáng chú ý khác, chỉ trong một ngày hôm qua ngày 23 tháng 6, chiến cơ Nga đã phải tiếp chiêu tới 2 thế lực. Bộ Quốc phòng Nga cho biết, tiêm kích Su-30SM của Nga đã đánh chặn một máy bay do thám của Mỹ trên biển Okhotsk hôm thứ Tư ngày 23 tháng 6.
Tiêm kích Nga được điều đi ngay khi hệ thống radar của Nga phát hiện một mục tiêu trên không đang tiếp cận biên giới quốc gia của nước này trên biển Okhotsk. Phi hành đoàn của chiến đấu cơ Nga đã xác định mục tiêu trên không là máy bay trinh sát chiến lược RC-135 của không quân Mỹ và tiến hành hộ tống nó. Bộ Quốc phòng Nga cho biết thêm, chuyến bay của máy bay chiến đấu Nga được thực hiện tuân thủ nghiêm ngặt các quy định quốc tế. Trước đó, trong cùng ngày, hạm đội Biển Đen của Nga đã cùng với lực lượng biên phòng thuộc Cơ quan An ninh Liên bang FSB đã tiến hành hoạt động trục xuất một tàu khu trục của Anh đi vào lãnh hải của Nga. Thậm chí lực lượng của Anh đã phải thực hiện các phát súng cảnh cáo. Mục tiêu được xác định là tàu khu trục Defender của Hải quân Vương quốc Anh, bắt đầu hoạt động ở phần Tây Bắc của Biển Đen, sau đó vượt qua biên giới của Liên bang Nga và đi sâu vào lãnh hải Nga 3 km. Ở vị trí mũi Foyland thuộc bán đảo Crimea, tàu tuần tra biên giới Nga đã phải nổ súng cảnh báo. Sau đó, máy bay Su-24 thực hiện ném bom cảnh báo dọc theo hành trình của tàu khu trục Defender. Phía Nga cho biết các mục tiêu từ nước Anh đã không đáp lại những cảnh báo. Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Anh lại tuyên bố rằng không có phát súng cảnh cáo nào cả, đồng nhấn mạnh rằng tàu này không vi phạm luật quốc tế. Trong lúc điều động tàu chiến ghé thăm Nga, Hải quân Hoàng gia Anh vừa khoe đã tìm được mảnh ghép cuối cùng trong bức tranh năng lực hàng hải của Hải quân Anh. Đó là tàu chiến phá mìn không người lái thứ 3, góp phần tạo ra thay đổi tương lai cho các hoạt động rà phá bom mìn. Nhân vật cuối cùng này mang tên RNMB Harper, tàu phá mìn tự động, là một trong 3 tàu của Hải quân Hoàng gia Anh hỗ trợ phát triển hệ thống tự trị hàng hải MAS để đảm bảo dịch vụ này luôn dẫn đầu về công nghệ và đổi mới. Harper và 2 tàu khác, Harrier và Hazard, là một phần của chương trình rà phá bom mìn không cần thủy thủ đoàn của Hải quân Hoàng gia Anh, có tên là dự án Wilton. Nguồn tin cho biết RNMB Hazard đã được đưa vào phục vụ từ năm 2018 và sau đó được chuyển giao cho dự án Wilson. Còn RNMB Harrier đã được triển khai vào tháng 8 năm 2020. Theo một tuyên bố của Hải quân Hoàng gia Anh, 3 chiếc thuyền này có khả năng hoạt động ở các cấu hình khác nhau, thủ công, điều khiển từ xa hoặc tự động, để dò tìm và phân loại mìn, cũng như vật liệu hàng hải. Chúng được triển khai với các hệ thống sonar và các phương tiện tự hành dưới nước để khảo sát sự hiện diện của các mìn và các mối đe dọa dưới nước khác. Tàu Harper dài 15 m, dài hơn 2 tàu Hazard và Harrier. Nó còn được trang bị công nghệ tiên tiến và sẵn sàng triển khai với khả năng hoạt động biệt lập trong các hoạt động. Harper còn có khả năng chỉ huy, kiểm soát và đặc biệt, Harper có khả năng liên lạc và điều khiển tàu chị em Harrier của nó. Trở lại với mối quan hệ Mỹ-Triều Tiên vừa qua, FPNC đã đưa tin về một quan chức cấp cao là em gái của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un, bà Kim Yo-jong, tạt gáo nước lạnh vào chính quyền ông Joe Biden sau khi nói rằng đừng hy vọng quá nhiều về tín hiệu tích cực từ Bình Nhưỡng rồi thất vọng sẽ nhiều hơn. Vào hôm qua ngày 23 tháng 6, Bộ trưởng Ngoại giao Triều Tiên ông Ri Song-kwon lại tiếp tục bác bỏ bất kỳ cuộc đàm phán tiềm năng nào với Hoa Kỳ với lý do đối thoại với Washington sẽ chẳng giúp chúng ta đi đến đâu. Nhận xét của ông Ri được đưa ra sau khi Sung Kim, đặc phái viên hàng đầu của Hoa Kỳ phụ trách về các vấn đề Triều Tiên đến thăm Hàn Quốc trong tuần này trong một nỗ lực để bắt đầu lại quá trình ngoại giao với quốc gia có vũ khí hạt nhân. Thế nhưng thực tế phũ phàng, hãng thông tấn nhà nước KCNA dẫn lời ông Ri Song-kwon nói rõ rằng chúng tôi không xem xét khả năng có bất kỳ liên hệ nào với Mỹ, chứ đừng nói đến việc có một cuộc đàm phán. Điều này sẽ khiến chúng tôi chẳng đi đến đâu, chỉ tổ làm mất thời gian quý báu. Các cuộc đàm phán giữa Washington và Bình Nhưỡng từ lâu đã bị đình trệ, các lệnh trừng phạt quốc tế cũng đang áp đặt lên Triều Tiên. Nhà lãnh đạo Kim tuần trước đã tuyên bố rằng Bình Nhưỡng cần chuẩn bị cho cả đối thoại và đối đầu với Washington, nhưng đặc biệt chú trọng đến vấn đề thứ hai. Ở một diễn biến khác, một phụ tá của Tổng thống sắp mãn nhiệm của Iran cho biết Washington đã đồng ý đảo ngược hơn 1.000 lệnh trừng phạt đối với cựu Tổng thống Trump. Chính phủ Iran cho biết Washington đã đồng ý dỡ bỏ tất cả các lệnh trừng phạt đối với ngành công nghiệp vận tải và dầu mỏ của Iran, chỉ vài ngày sau khi các cuộc đàm phán nhằm khôi phục thỏa thuận hạt nhân năm 2015 bị hoãn lại tại Vienna. Đây là một tín hiệu tích cực với Tổng thống Hassan Rouhani, hiện đang trong những tuần cuối cùng của tại vị. Ngoài việc dỡ bỏ hơn 1.000 lệnh trừng phạt do chính quyền ông Trump áp đặt, các phương tiện truyền thông nhà nước của Iran cho biết nó cũng bao gồm việc dỡ bỏ các lệnh trừng phạt đối với một số quan chức cấp cao. Mặc dù trước đó các quan chức Nhà Trắng, phương Tây và Iran gần đây đã nói rằng các cuộc đàm phán còn lâu mới kết thúc. Tuy nhiên, một số quan chức Iran đã gợi ý rằng họ muốn kết thúc một cuộc đàm phán trước khi tổng thống mới của nước này, người theo đường lối cứng rắn Ebrahim Raisi nhậm chức, để mang lại cho ông một cơ hội rõ ràng hơn với việc triển khai chính sách mới. Trong một thông tin liên quan mà FPNC đã đưa vào hôm qua, các nhà chức trách Mỹ cho biết họ đã phải gỡ bỏ xuống 36 web có liên quan đến Iran vì vi phạm các lệnh trừng phạt, nhiều trang liên quan đến các chiến dịch thông tin sai lệch hoặc các nhóm bạo lực, bao gồm cả cơ quan truyền thông tiếng Anh Press TV. Giao diện trên các web đã được thay thế bằng biểu tượng FBI và những tuyên bố từ Bộ Tư pháp.
Sau một thời gian dài bị kìm chân bởi đại dịch, nhiều người đã quá thèm cảm giác được thả mình trong những chuyến du lịch. Do vậy, theo giám đốc điều hành của hãng hàng không Ryanair của Iceland, nhu cầu đi nghỉ dưỡng ở châu Âu đang mọc lên như nấm, đặc biệt là khi kỳ nghỉ hè bắt đầu, bất chấp các quy định hạn chế đi lại nhằm kiểm soát sự lây lan của coronavirus. Trong vòng 8 tuần qua, lượng khách đặt vé máy bay đã phục hồi đáng kể. Ryanair tiết lộ, lượng khách được dự đoán sẽ chạm mốc từ 80 đến 100 triệu hành khách vào tháng 3 năm 2022. Con số này tăng từ 27,5 triệu người vào năm ngoái, nhưng vẫn thấp hơn nhiều so với mức 149 triệu người trước khủng hoảng sức khỏe. Được biết, nước Anh đã cho phép các kỳ nghỉ trở lại từ tháng 5 sau nhiều tháng bị khóa, nhưng vẫn không khuyến khích du lịch đến các địa điểm nổi tiếng như Tây Ban Nha, Pháp và Hy Lạp. Tất cả chúng đều được phân loại là nơi có nguy cơ cao trong thang đo các điểm nguy hiểm để phòng ngừa COVID-19. Tuần trước, Ryanair đã đưa ra một thách thức pháp lý chống lại Anh về thang đo này, với hy vọng buộc phải nới lỏng các quy tắc. Kết thúc bản tin hôm nay bằng một nỗ lực hướng đến môi trường của hãng đồ chơi Lego. Theo Reuters, hãng đồ chơi nổi tiếng này cho biết họ đã tìm ra cách để làm ra những mảnh lắp ráp từ nhựa tái chế và sẽ bắt đầu trước tiên với những mảnh ghép màu xanh lá cây trong vòng 18 tháng tới. Và đó không phải là một kỳ tích nhỏ khi mà công ty Lego hiện sử dụng khoảng 100.000 tấn nhựa gốc dầu mỗi năm. Do vậy, theo Tim Roots, phó chủ tịch phụ trách môi trường của Lego chia sẻ rằng ông cảm thấy áp lực từ người tiêu dùng và tuyên bố Lego muốn trở thành người sử dụng nhựa có trách nhiệm. Những viên gạch xanh sẽ được làm từ những chai nước uống tái chế. Một chai 1 lít tiêu chuẩn sẽ mang lại khoảng 10 viên gạch thông thường. Để có được công nghệ phù hợp rõ ràng có nhiều sự thách thức và tốn kém. Năm ngoái, Lego cho biết hãng sẽ chi 400 triệu đô la để tăng cường nỗ lực sử dụng các vật liệu bền vững. Lego dự kiến những viên gạch đầu tiên được làm từ nhựa tái chế sẽ được tung ra thị trường trong 18 đến 24 tháng nữa. Trong một thông tin khác, River Mattel được biết đến với tư cách là nhà sản xuất búp bê Barry nổi tiếng cho biết họ sẽ sản xuất đồ chơi từ vật liệu bền vững từ năm 2030. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo được phát sóng trên kênh FBNC.